Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 100, sau khi bị Tiểu Hồng đánh cho như tử, con phi mã kia đã phải gọi chủ nhân của nó ra cứu. Nhưng theo đó, ở bên trong tòa cung điện kia, một kim thân tỏa ra một màu vàng óng cũng xuất hiện và liêm phóng ra bên ngoài. Sau đó, nhìn về phía Thạch Hạo, nó liền yêu cầu hai người thả con phi mãng đang thoi thóp trên nanh vuốt của Tiểu Hồng ra. Tuy vậy, đáp lại nó, Thạch Hạo vẫn chẳng có chút nào bận tâm. Cũng chính bởi vậy, sau một hồi võ mồm, một cuộc chiến đã nổ ra. Lúc này, bên phía Thạch Hạo là người động thủ trước, từ trên miệng của Tiểu Hồng, một luồng hỏa diễm nóng cháy đã ngay lập tức phóng đến người đối thủ. Mặc dù vậy, trước công kích của Tiểu Hồng, tên kia lại rất bình thản, từ trên ngón tay của hắn ta, một đòn công kích giống như tia chớp, rất nhanh, nó đã liềm phóng ra phá tan đi công kích đang lao tới người mình. Chứng kiến chuyện này, Thạch Hạo có chút giật mình, thật sự đây chính là thần uy, không ngờ lại mạnh mẽ đến vậy. Còn ở phía bên kia, sau khi bị công kích, tên kia vô cùng tức giận, bởi vậy, đòn thứ hai đã phát động. Nhưng theo đó, trên tay hắn ta, một quả cầu chỉ trong phút chốc ngưng tụ lại, sau đó trong nháy mắt, nó đã liềm phóng thẳng đến chỗ Tiểu Hồng. Trong khoảnh khắc va chạm, Tiểu Hồng rất may đã kịp thời tránh né. Cũng vì thế, nó liền bắn trúng con phi mãng kia, khiến nó liền tan biến. Cũng bởi vậy, ở phía dưới, chứng kiến sự việc vừa xảy ra, Thạch Hạo không khỏi lo lắng. Còn Tiểu Hồng, sau một đòn công kích của tên kia, nó cũng không cảm thấy sợ hãi. Ngay lập tức, từ trên người nó, những chiếc lông vũ đã liền hóa thành những đạo kiếm khí nóng cháy, lập tức phóng thẳng về phía kim thân. Tuy nhiên, kim thân quá mạnh, công kích của Tiểu Hồng cho dù rất mạnh mẽ, thế nhưng tên kia chỉ khẽ vung tay, nương theo đó, toàn bộ công kích cũng lập tức biến mất. Cũng bởi vậy, Tiểu Hồng đã phải lập tức chạy trốn khỏi công kích của tên kia. Còn tên kia lấy hắn làm trung tâm, một cánh tay màu vàng đột nhiên hóa khổng lồ, sau đó nó liền vung ra bắt lấy Tiểu Hồng đang chạy trốn. Chứng kiến một đòn này, Thạch Hạo giật mình, thật không ngờ tên kia lại là người của Ngưng Kim Môn. Tuy vậy, chưa để Thạch Hạo hết ngạc nhiên, từ nơi kim thân kia đang đứng, phù văn trên người hắn ta cũng liền tỏa ra. Nhưng theo đó, một hư ảnh chân thân khổng lồ tỏa ra một màu vàng chói lóa, đã ngay lập tức xuất hiện giữa không trung, sau đó liền đuổi bắt lấy Tiểu Hồng. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc này, ở trên trời cao, một thân thể khổng lồ cầm trên tay một thanh chiến kích tỏa ra ánh vàng đột nhiên xuất hiện. Sau đó, xoay người một vòng, cầm chiến kích trong tay, Mao Cầu liền phối hợp cùng Tiểu Hồng tung ra một đòn toàn lực đánh thẳng về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, nơi đây thời gian như dừng lại. Lúc này, mọi người đều bất động đứng im tại chỗ không nhúc nhích. Tuy vậy, ở nơi trung tâm của hư ảnh khổng lồ, kim thân kia rất nhanh đã bắt đầu kết ấn. Tiếp theo, một đòn toàn lực đánh ra, nó liền chém bay Tiểu Hồng cùng với Mao Cầu bắn ra xa hàng trăm mét. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, khi kim thân kia đang chủ quan thì ở phía xa, một thanh kiếm tỏa ra màu vàng rực đã liền lao tới. Sau đó, nó liền đâm xuyên qua hư ảnh khổng lồ ở giữa không trung, khiến hư ảnh kia rất nhanh đã bị tan vỡ. Tuy vậy, mặc dù đã mất đi chân thân, thế nhưng bản thể của hắn ta vẫn rất mạnh, chỉ trong tích tắc, hắn ta đã liền lao tới đối chiến với Tiểu Hồng và Mao Cầu. Còn Thạch Hạo, nhân cơ hội đó, anh ấy rất nhanh đã đi tới phủ đệ của Hỗn Thiên Hầu. Lúc này, chỉ còn hai người đối diện với nhau mà thôi. Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện mà không có hồi kết, bởi vậy, rồi khỏi vương phủ đi ra bên ngoài, một cuộc chiến đã liền nổ ra. Lúc này đây, ở trên không trung, cầm huyết ma thước trong tay, Hỗn Thiên Hầu liền chỉ thẳng về phía Thạch Hạo mà quát tháo. Sau đó, phù văn tỏa ra, trên người hắn ta vì thế cũng nhuộm bởi một màu huyết sắc. Lúc này đây, nương theo cây thước kia vung ra, toàn bộ nơi này trời đất dường như cũng biến đổi theo màu đỏ của nó. Ở phía xa, mặc dù đang cùng với kim thân kia chiến đấu, thế nhưng sau khi nhận ra cây huyết ma thước kia, Tiểu Hồng và Mao Cầu đã phải lập tức nhắc nhở Thạch Hạo dùng đại trận bao phủ cây thước này lại, ngàn vạn lần không thể để nó chạy thoát, bởi vì cây ma thước kia đang phong ấn một tên ma thần, nếu để cho hắn ta thoát ra ngoài, chuyện này sẽ rất phiền toái. Ở phía xa, nghe thấy vậy, Thạch Hạo cũng không dám lơ là, ngay lập tức đại trận đã liền tỏa ra và bao phủ lấy nơi này. Thế nhưng ở phía bên kia, Hỗn Thiên Hầu toàn thân đã bao phủ bởi huyết sắc, lúc này hắn ta vô cùng cuồng bạo. Ngay lập tức, cầm ma thước trong tay, hắn ta liền lao về phía Thạch Hạo mà đánh. Rất nhanh, một trận chiến kinh khủng nổ ra. Trong không trung, từng đòn mạnh mẽ giữa hai người cũng liên tục va chạm. Dường như tên kia đã bị cây ma thước kia hoàn toàn chiếm lấy tâm trí. Đến đây thì hết tập 101 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.